Giữa những đỉnh núi phủ tuyết trắng vĩnh cửu của dãy Himalaya, có những điều chưa từng được viết vào sách, không có bản đồ, không có dấu chân. Chỉ có gió thì thầm về một truyền thuyết đã ngủ quên suốt hàng ngàn năm. Người ta nói, có 12 vị sư thiền định trong một hang đá cổ, sâu trong lòng núi, từ thời xa xưa mà không ai nhớ nổi năm tháng. Họ không chết, họ không già đi. Họ vượt qua thời gian, như thể thời gian chưa từng chạm được vào họ. Nhưng truyền thuyết không kết thúc ở con số 12. Bởi lẽ, một người nữa sẽ thức tỉnh, một người mang theo ánh sáng trở về, một người có thể chính là bạn. Truyền thuyết về 12 vị sư bất tử. Có những truyền thuyết không cần ai kể lại, bởi chính ngọn gió, vách đá và ánh trăng mờ trên đỉnh núi đã giữ chúng như ký ức của đất trời. Truyền thuyết về 12 vị sư bất tử tại Himalaya là một trong số đó. Nó không thuộc về thời gian, cũng không mang dấu vết của một nền văn hóa cụ thể. Nó là tiếng vọng của tĩnh lặng, vang vọng qua từng đỉnh tuyết trắng, qua những thế kỷ mà loài người đã quên lắng nghe. Người dân bản địa quanh vùng Himalaya gọi họ là những bậc im lặng. Tương truyền rằng vào một mùa đông xa xưa, không ai nhớ rõ là năm nào, chỉ biết tuyết đã rơi không ngừng suốt 3 tháng, bầu trời phủ một màu xám chì. 12 vị thiền sư từ khắp các vùng đất linh thiêng đã cùng hành hương về một hang động cổ, nằm sâu trong lòng dãy núi cao nhất thế giới. Không ai biết họ gặp nhau bằng cách nào, không ai mời gọi, không có lá thư, cũng chẳng có lời hẹn. Nhưng tất cả họ đều biết, thời khắc đã đến, mỗi người mang theo một linh hồn từng trải. Có người là đệ tử của đạo Phật tại Lhasa, có người xuất thân từ dòng thiền ẩn cư ở Bhutan, có người đến từ một tu viện đã bị vùi lấp dưới tuyết ở miền Bắc Ấn Độ. Họ khác nhau về ngôn ngữ, về y phục, về những lằn sẹo của đời mình, nhưng cùng chung một ánh nhìn thấu suốt bản thể. Người ta kể rằng khi họ bước vào hang, gió bỗng ngừng thổi. Những đốm lửa cuối cùng trên núi tự tắt, một thứ tĩnh lặng chưa từng có bao phủ toàn bộ thung lũng. Trong bóng tối của hang động, họ ngồi xuống, tạo thành một vòng tròn, mặt hướng vào nhau, tay đặt lên đầu gối, nhắm mắt lại. Và kể từ lúc đó, họ không bao giờ mở mắt ra nữa. Không phải vì họ chết, không ai dám gọi đó là cái chết, bởi lẽ cơ thể họ, theo như các bậc già làng kể lại, không mục rữa, không tan biến, không thay đổi theo năm tháng. Có người đã từng tìm thấy hang động ấy trong một lần đi săn và nhìn thấy 12 thân thể ngồi bất động, mỗi người như đang thở bằng chính không khí của vũ trụ, không cần thức ăn, không cần nước. Ánh sáng dịu kỳ tỏa ra từ giữa trán từng người, chậm rãi, bền bỉ như một ngọn đèn không tắt. Họ đang thiền giữa hai thế giới, vị trưởng lão nói. Không còn là người trần, nhưng cũng chưa phải là thần. Những nhà sư ấy, theo truyền thuyết, đã bước vào một trạng thái gọi là Tama Bát Nhã, trạng thái thiền tối hậu, nơi thời gian tan chảy và ý thức hợp nhất cùng vũ trụ. Họ không đi tìm chân lý bằng sách vở, mà dấn thân vào bóng tối sâu nhất bên trong chính mình, vượt qua mọi sợ hãi, mọi ảo giác của bản ngã, để thấy được thứ ánh sáng mà mắt thường không thể nhìn. Người ta tin rằng 12 vị sư là những người gác cổng của thời đại, mỗi người giữ một mảnh tri thức cổ xưa. Từ y học tâm linh, thiền định xuyên tầng thức, đến nghệ thuật ra khỏi thân xác mà chỉ những bậc giác ngộ mới có thể thực hành. Tại sao họ phải ẩn mình? Vì thế giới chưa sẵn sàng. Vì sự giác ngộ không thể được ban cho, mà chỉ có thể được tìm thấy trong cô đơn tuyệt đối. Một truyền thuyết nhỏ khác kể rằng, mỗi 1000 năm, khi nhân loại sắp đánh mất linh hồn, một trong số họ sẽ mở mắt ra, không phải để cứu rỗi, mà để nhắc nhở con người từng biết yêu thương, từng biết im lặng, từng biết sống bằng trái tim. Người dân vùng này không sợ họ. Trái lại, mỗi khi tuyết rơi đầu mùa, họ lại thắp một ngọn đèn nhỏ trước cửa nhà, gọi đó là đèn nhớ người im lặng. Họ tin rằng, dù không còn bước giữa trần gian, 12 vị sư vẫn lắng nghe mọi khổ đau, vẫn gửi về một dòng năng lượng nhẹ nhàng mà người nhạy cảm mới cảm nhận được. Có thể đó chỉ là truyền thuyết, có thể chỉ là giấc mơ trong cơn mê giữa tuyết trắng. Nhưng nếu một ngày nào đó, bạn lạc vào Himalaya và thấy một luồng sáng mỏng manh giữa khe đá, dẫn bạn đến một không gian bất động, nơi 12 con người vẫn ngồi đó, bất diệt, an yên, thì hãy nhớ. Đừng hỏi họ điều gì, chỉ cần ngồi xuống bên cạnh. Có lẽ bạn cũng đang bắt đầu hành trình của chính mình, từ bóng tối đến ánh sáng. Thiền định vượt thời gian khoa học hay phép lạ. Có những điều, dù ta dùng cả cuộc đời để tìm hiểu, vẫn không thể hiểu được. Và có những khoảnh khắc, dù chỉ kéo dài vài giây, lại khiến cả đời ta thay đổi. Năm 1987, một nhóm nhà thám hiểm đến từ Nhật Bản đã ghi lại một trong những khám phá gây chấn động nhất trong hành trình khảo sát dãy Himalaya. Họ không đi tìm sự huyền bí, mục tiêu ban đầu chỉ là đo đạc độ cao và khảo sát các hang động băng để phục vụ nghiên cứu khí hậu. Nhưng giữa ranh giới mong manh của khoa học và niềm tin, họ đã chạm tay vào một điều vượt ngoài hiểu biết của loài người. Hôm đó là một buổi chiều xám xịt, gió lớn, tuyết bay như những lưỡi dao cắt ngang mặt. Một trong các thành viên phát hiện một khe nứt nhỏ dưới tảng băng lở, vừa đủ cho một người cúi thấp mình chui vào. Bên trong, tối đen như mực. Nhưng kỳ lạ thay,
trong bóng tối ấy lại có ánh sáng. Không phải từ lửa, cũng không phải ánh điện. Nó dịu nhẹ, mờ ảo như sương mai, nhưng lại đủ soi sáng toàn bộ không gian nhỏ hẹp phía trong. Ở đó, 12 thân thể người đang ngồi bất động, khoác y áo đơn sơ. Họ ngồi thành một vòng tròn hoàn hảo, mắt nhắm, tay đặt trên gối, sống lưng thẳng tắp. Không có mùi tử khí, không dấu hiệu phân hủy. Mỗi người như đang chìm trong giấc ngủ rất sâu, giữa một nơi không còn khái niệm về thời gian. Sau này, khi mẫu mô và sóng điện não được gửi đi phân tích, điều khiến các nhà khoa học kinh ngạc là các tế bào da và thần kinh vẫn còn phản ứng với sóng nhiệt. Một số thiết bị hiện đại thậm chí còn ghi nhận dấu hiệu sóng não alpha, loại sóng thường thấy ở trạng thái thiền định sâu hoặc trong lúc con người ở ngưỡng giấc ngủ REM, mơ sâu. Nhưng ở đây, những sóng não ấy duy trì trong trạng thái bất động hàng thế kỷ. Họ đang ngủ, hay họ đã đi vào một trạng thái hoàn toàn khác. Các nhà khoa học Tây phương gọi hiện tượng này là hibernation conscious, ngủ đông có ý thức. Một số giả thiết cho rằng, bằng kỹ thuật thiền định siêu việt, 12 vị sư đã khiến nhiệt độ cơ thể hạ xuống mức tối thiểu, nhịp tim chậm đến mức gần như dừng lại và cơ thể đi vào một trạng thái đóng băng sinh học. Nhưng không ai lý giải được tại sao cơ thể họ không hề bị phá hủy bởi môi trường khắc nghiệt, không nứt, không đóng băng sâu, không thối rữa. Có phải họ đã làm chủ quá trình chết? Hay đúng hơn, họ đã vượt qua khái niệm sống, chết? Ở Tây Tạng cổ, người ta có một thuật ngữ, túc đam, chỉ trạng thái thiền định sau khi chết, khi tâm thức người tu hành đã đạt đến mức hòa tan hoàn toàn vào bản thể vũ trụ. Một số cao tăng được ghi nhận có thể duy trì trạng thái túc đam trong nhiều tuần sau khi tim đã ngừng đập. Nhưng 12 vị sư tại Himalaya đã vượt xa mọi tiền lệ. Họ ở đó có thể là hàng trăm năm, bất động nhưng không hề mất đi. Vậy đây là khoa học hay phép lạ? Câu hỏi ấy vẫn còn bỏ ngỏ. Nhưng những người leo núi từng tiếp cận hang động ấy kể lại một cảm giác kỳ lạ, khi bước vào không gian ấy, mọi âm thanh bỗng như tan biến. Trái tim trở nên chậm lại, hơi thở không còn cần thiết. Và bên trong họ là một thứ ánh sáng lặng lẽ bắt đầu bừng lên. Một số người mô tả cảm giác ấy như một khoảnh khắc gặp lại chính mình. Không còn sợ hãi, không còn giận dữ, chỉ còn sự yên tĩnh, thuần khiết đến rợn người. Người dân vùng này tin rằng những vị sư ấy đã rời khỏi thân xác mình không bằng cái chết, mà bằng thiền định siêu việt, như những con chim thoát xác bay qua bên kia thực tại. Họ không cần cơ thể nữa, nhưng để lại nó như một dấu hiệu cho nhân loại rằng chúng ta từng có thể tiến hóa bằng tâm thức, chứ không phải chỉ bằng công nghệ. Dưới góc nhìn hiện đại, có thể đó là một bí mật sinh học chưa được khám phá. Nhưng dưới ánh mắt của niềm tin, đó là một cuộc cách mạng im lặng, vĩ đại và thiêng liêng hơn bất cứ kỳ quan nào của con người. Vì có thể, bí mật lớn nhất không nằm trong vũ trụ ngoài kia, mà nằm trong vũ trụ bên trong ta. Và khi ai đó ngồi xuống, nhắm mắt lại, buông bỏ tất cả, chạm đến tận cùng của ý thức, họ có thể cũng sẽ nghe được tiếng thì thầm trong bóng tối, nơi mà 12 vị sư đã đi qua, và để lại ánh sáng. Ánh sáng trong hang sự thức tỉnh thứ 13. Giữa lòng dãy Himalaya, nơi cái lạnh có thể đông cứng cả giấc mơ và thời gian như ngừng trôi trong lớp tuyết dày ngàn năm, vẫn còn đó một ngọn lửa lặng lẽ cháy. Người dân địa phương gọi nơi ấy là hang của thời gian im lặng. Không ai biết chính xác đường đi, không có bản đồ hay tọa độ GPS. Những người tìm đến đó, phần lớn đều đến bằng trực giác, bằng giấc mơ, hoặc bằng những tiếng gọi không thể giải thích từ bên trong. Và trong số đó, chỉ rất ít người thực sự bước được vào trong. Năm 2021, một nhà nghiên cứu trẻ đến từ châu Âu, tên anh là Elias, đã quyết định rời bỏ công việc khoa học, từ bỏ cả phòng thí nghiệm hiện đại để sống ẩn cư nhiều tháng ở vùng Ladakh, sát biên giới Tây Tạng. Anh không đến để viết báo cáo. Anh đến để tìm kiếm một điều gì đó mà anh không thể gọi tên. Một đêm, khi trời không trăng, tuyết rơi nhẹ như khói, Elias mơ thấy một vòng tròn ánh sáng giữa những bóng người bất động. Giọng nói vang lên trong tâm trí anh, ngươi không đến để tìm hiểu, mà để lắng nghe. Không để chứng minh, mà để nhớ lại. Khi tỉnh dậy, anh đi theo một hướng. Không rõ vì sao, không mang theo GPS. Chỉ mang một túi vải, chút thức ăn khô và một cuốn sổ trắng chưa viết dòng nào. 7 ngày sau, khi người ta tưởng Elias đã mất tích, anh bất ngờ quay trở lại. Gầy đi, nhưng ánh mắt bừng sáng như thể bên trong có cả một bầu trời đang rực cháy. Anh không nói nhiều, nhưng những dòng anh viết ra sau đó, về những gì anh đã thấy, khiến giới nghiên cứu lặng người. Trong một đoạn ghi chú, Elias viết, khi tôi bước vào hang, mọi giác quan trở nên mơ hồ, như thể cơ thể không còn cần đến chúng nữa. Ở đó, tôi thấy 12 vị sư bất động, đúng như truyền thuyết, nhưng có một điều chưa từng được nhắc tới, ở chính giữa vòng tròn, có một luồng ánh sáng nhỏ đang lớn dần lên. Tôi không nhìn thấy người thứ 13, nhưng tôi cảm thấy sự hiện diện ấy. Một nhịp đập, một hơi thở, một thứ gì đó đang trở lại. Và rồi, từ trung tâm luồng sáng,
Tôi nghe thấy một câu nói, không bằng âm thanh, mà bằng ý nghĩ. Đã đến lúc một người nhớ lại, và trở thành chứng nhân. Không ai rõ điều Elias thấy là thật hay ảo giác. Nhưng điều kỳ lạ là, sau chuyến trở về đó, anh có thể ngồi thiền liên tục suốt 72 giờ mà không cần ăn uống, không đau nhức, không rối loạn sinh học. Sóng não của anh, được đo bởi các thiết bị y khoa, cho thấy sự xuất hiện bất thường của sóng gamma cực cao. Thứ chỉ từng được thấy ở các thiền sư Tây Tạng cao cấp nhất trong những nghiên cứu hiếm hoi. Một số vị lạt ma đã đến gặp Elias. Họ không hỏi anh điều gì, chỉ ngồi bên anh, tay chắp lại. Có người rơi nước mắt, có người mỉm cười. Một vị sư già, đến từ tu viện Dry Cung, sau khi gặp Elias, đã thì thầm một câu với đệ tử mình. Người thứ 13, đã thức tỉnh, nhưng không phải để ngồi yên, mà để bước đi. Người thứ 13 là ai? Phải chăng đó là biểu tượng cho sự chuyển giao giữa thế giới vật chất và thế giới tinh thần? Hay đó là con người bình thường, một kẻ lạc lối trong khoa học, nhưng tìm lại chính mình bằng trực giác và sự buông bỏ? Một số học giả tin rằng người thứ 13 không phải là một cá nhân, mà là tất cả chúng ta, nhân loại, đang bước vào một thời đại mới, nơi chúng ta cần thức tỉnh khỏi cơn mê của tốc độ, của vật chất, của sự quên lãng bản thể. Và ánh sáng trong hang chính là tia sáng cuối cùng còn sót lại của trí tuệ cổ xưa, đang chờ một người nhớ ra để mang nó trở về. Giữa đêm tối đầy những tiếng ồn và giấc mơ bị lập trình, liệu bạn có từng cảm nhận thấy một vùng sáng lặng lẽ trong tâm mình? Một điều gì đó, không thuộc về thế giới này, nhưng cũng chưa rời khỏi hẳn. Có thể, người thứ 13, không ở trên núi, không ở trong hang, mà ở ngay bên trong bạn. Học gì từ huyền thoại? Có những câu chuyện không được ghi chép trong sách lịch sử. Không ai dựng tượng, không ai làm lễ kỷ niệm. Nhưng chúng sống âm thầm, như những hạt giống chôn sâu trong ký ức loài người để rồi bỗng một ngày, khi thế giới ồn ào quá mức, chúng bắt đầu nảy mầm trở lại. Truyền thuyết về 12 vị sư bất tử không phải để gây kinh ngạc. Nó không tồn tại để chúng ta tán thán, hay để chạy đến Himalaya với máy quay và thiết bị hiện đại. Nó tồn tại để nhắc chúng ta rằng, có một con đường khác. Một sự tiến hóa không đến từ công nghệ, mà đến từ nội tâm. Trong một thế giới luôn hối hả chạy về phía trước, tìm kiếm tốc độ, thành tựu và quyền lực, 12 con người đã chọn dừng lại. Không phải vì họ sợ hãi, không phải vì họ chối bỏ thế giới, mà bởi họ hiểu, chỉ khi tĩnh lặng tuyệt đối, ta mới có thể nghe được tiếng gọi sâu thẳm của sự thật. Ta học được gì từ họ? Không phải kỹ thuật thiền định, không phải cách làm chậm nhịp tim hay đóng băng tế bào, mà là sự cam đảm để đối diện chính mình, là lòng kiên định để bước qua những vùng tối trong tâm trí, nơi cô đơn, nghi hoặc, dục vọng và nỗi sợ đang trú ngụ, là niềm tin rằng ánh sáng thật sự không ở bên ngoài, mà nằm ngay trong bóng tối sâu nhất. Người thứ 13, nếu thật sự đã thức tỉnh, không mang theo quyền năng hay thần tích. Người ấy chỉ mang theo một trí nhớ cổ xưa, rằng loài người từng biết cách sống khác, từng biết lắng nghe, từng biết im lặng, từng biết chạm vào vĩnh hằng qua từng hơi thở. Huyền thoại, suy cho cùng, là tấm gương soi chiếu chính chúng ta. Chúng không đòi hỏi niềm tin mù quáng, mà mời gọi sự trở về với phần thiêng liêng bị lãng quên trong mỗi người. Khi bạn tắt đi tiếng ồn ngoài kia, khi bạn ngồi xuống, nhắm mắt lại, có thể bạn sẽ nghe thấy một điều gì đó, không rõ ràng, nhưng quen thuộc, không ồn ào, nhưng đủ khiến tim bạn lặng đi, và khi ấy, bạn sẽ hiểu. Huyền thoại không phải để kể, mà là để sống. Nếu câu chuyện này khiến tim bạn lặng đi trong một khoảnh khắc, nếu bạn cũng từng cảm thấy có điều gì đó đang chờ đợi mình ở nơi sâu thẳm, hãy chia sẻ video này cho những ai đang mỏi mệt giữa thế giới ồn ào. Hãy đăng ký kênh để cùng nhau bước tiếp trên hành trình đi tìm ánh sáng cổ xưa bị lãng quên. Bởi mỗi lần bạn lắng nghe, mỗi lần bạn cảm nhận, là một bước nữa ta tiến gần hơn đến sự thức tỉnh của chính mình. Kênh TV Quang Thanh, nơi những huyền thoại được kể lại. Không phải để nhớ, mà để sống. Bạn đã sẵn sàng trở thành người thứ 13 chưa?